Hello, ai đấy ạ? Dạ vâng, chờ tí cháu mang đồ qua đấy ạ, để cháu xem nữa nhá. Vâng. Ôi, đồ hỏng để sửa đâu ạ? Đằng này cái quạt nhà cô nó hỏng, cái này sửa cô ơi. Hai bà cháu mà quá rồi. Đây ạ? Đó, không quay nữa. Tôi để cháu sửa nhá. Chú sửa đi.
mừng ngon đấy.
kia này có gửi với. Lấy 20. Trời mấy ít thế. Thế thôi. Thương cô à? Thương cô với cháu à? Cháu xin nhá. Cô gửi nhá. Cháu xin cháu về đây ạ. Cô cất quà cho cháu nhé. Rồi, cháu cứ về thì cô cất.